trong vòng 2-300 năm các bạn. Đó, thì các bạn sẽ thấy là cái cơ sở hạ tầng của Mỹ rất là đẹp, rất là chắc chắn và rất là có kế hoạch. Các bạn thấy đường xá của Mỹ đó, các bạn thấy khó mà thấy có ổ gà lắm, có ổ gà, ổ chuột, ổ voi là thấy mà. Các nước khác thì cái chuyện đó thì nó chuyện thường của Mỹ ha, nhưng mà ở Mỹ á, thì các bạn thấy con đường, những cái đường freeway là đường cao tốc rồi các bạn thấy không, nó rất là bền, rất là láng. Các bạn thấy một chiều không? Một chiều là nó gồm có là coi như là 4 làn xe một chiều thôi, 4 làn xe. Nhưng mà có những nơi khác đó các bạn, một chiều có thể lên đến 8 làn xe là các bạn, 8 đến 9 làn xe là. Đó. Thì các bạn có thử nghĩ xem bây giờ bên Tin đang đi như thế này nè là 4 làn xe ha, 4 làn xe mà các bạn thấy chiều lên còn chiều về cũng 4 làn xe, tức là tổng cộng là 8 làn xe các bạn, 8 làn xe. 8 làn xe mà ngoài ra là người ta còn khai thác thêm một số diện tích đó các bạn, kề vô bên trong lề để khi mà xe có cấp cứu emergency là xe có thể có chỗ đậu nữa. Đó. Thì các bạn thấy là cái hệ thống cơ sở hạ tầng của Mỹ rất là tân tiến các bạn, rất là tân tiến. Thì Việt Nam mình đó là cũng đang phát triển ha, Việt Nam là nước đang phát triển thì cũng xây dựng cơ sở hạ tầng, nhưng mà Tin cũng mong là một ngày nào đó là Việt Nam sẽ có những cái đường cao tốc mà nó có nhiều làn xe như vậy nè các bạn. Hiện tại thì Việt Nam cũng xây nhiều đường cao tốc lắm, cũng nhờ Nhật xây rồi nhờ các nước ngoài hỗ trợ để xây đó các bạn. Đó, nhưng mà để mà có cái đường cao tốc mà nhiều như nước Mỹ như vậy, một chiều lên là 4 làn, một chiều về là 4 làn, trung bình là vậy đó, là Việt Nam là cần phải cố gắng lắm. Thì các bạn thấy không, Mỹ xây dựng cơ sở hạ tầng rất là nhanh, người ta dùng máy móc để người ta xây thôi. Bây giờ qua đêm là người ta có thể là ta xây rất là nhanh. Đó. Chứ còn Việt Nam mình không có dùng máy móc nhiều, có dùng sức người thì cũng ok thôi, phải không? Nhưng mà mình phải cần thời gian, nó phải lâu lắm mới nhanh được. Cái này khoa học kỹ thuật của Mỹ tân tiến, cho nên khi mà sử dụng máy móc để làm đó các bạn, thì các bạn thấy cái độ dốc của con đường không? Độ dốc của con đường rất là chính xác. Đó, tất cả các con đường đều có độ dốc đó các bạn, tất cả cái đường cao tốc này đều có độ dốc. Bởi vì khi mà chừng nước mưa, chẳng hạn như hiện tại là Tin đang đi nè các bạn, thì nước mưa nó xuống ào thì làm sao nước phải rút rất nhanh để không có bị động lại trên mặt đường các bạn. Như vậy thì rất là nguy hiểm cho xe. Khi mà nước động lại trên mặt đường thì thứ nhất là nguy hiểm cho xe. Xe đi thì cái lượng nước nó cạn thì xe nó sẽ bị chậm lại và có thể là bị hư xe luôn. Đó. Cái thứ hai nữa là khi mà nước rút nhanh như vậy nó sẽ giúp cho cái con đường không có bị hư. Các bạn thấy không, đường xá của Mỹ rất là sạch sẽ, mà không có bị ổ gà, ổ vịt nhiều, ổ voi nhiều, bởi vì nước rút nhanh. Bởi vì các bạn biết không, nước thật sự cái bản chất của nước nó là mềm mại các bạn, mềm mại uyển chuyển, nhưng mà thật sự nước nó thấm, khi mà nó đọng lại thì nó thấm lại thì nó sẽ tạo ra cái độ ẩm. Độ ẩm thì nó sẽ làm cho hư hại mặt đường. Đó. Thì cái con đường của Mỹ những đường freeway cao tốc hoặc là những con đường bình thường đi trong thành phố, tất cả đều có độ dốc đó các bạn. Đó là cái kỹ thuật xây của Mỹ đó. Nó phải có độ dốc thì nước nó để rút nhanh. Chứ không phải như Việt Nam mình là cái độ dốc thì nó không biết có hay không, nhưng mà Việt Nam này là xứ sở mưa nữa, cho nên khi mà nước mưa xuống nước rút không được, thì là gây ra lụt, gây ra ngập, trào vô cả nhà người dân luôn. Rồi cống ở đây cống nó rất là thông các bạn, khi mà nó có độ dốc nhưng mà với điều kiện là cống nó phải thông. Nếu mà cống mà
được nữa. BIM cũng giới hạn lắm các bạn. Mình phải học cái luật đó. Rồi các bạn thấy mọi người rất là tuân thủ theo cái luật lái xe. Thì vẫn có những người không muốn tuân thủ luật lái xe các bạn, cho nên ở đây cảnh sát giao thông vẫn lì xì tích cực. Thì cũng có người này người nọ thôi. Mà tin đang nói với các bạn là phần lớn là dân như vậy đó, phần lớn là dân là tuân thủ, còn cái thành phần mà không tuân thủ thì mình không có nói tới. Tại vì lúc nào cũng vậy hết, xã hội nào cũng vậy hết, đều có là người muốn tuân thủ, người không muốn tuân thủ. Muốn tuân thủ thì sẽ được cảnh sát lì xì, lì xì thì mình cảnh sát lì xì cái tích cực thì mình lì xì cảnh sát lại tiền, vậy thôi. Nó dễ. Mỹ là không có gì mà khó hết. Nếu mà làm lỗi thì cứ việc mà bóc tiền túi trả thôi, đó vậy đó. Đó là cái cách học của Mỹ. Nếu mà Du làm lỗi thì Du phải bóc tiền túi trả. Du muốn làm lỗi nữa thì bóc tiền túi trả nữa. Nó cứ gấp đôi, gấp ba, gấp tư vậy đó, thì lên. Thì cách đó là gọi là kim chích tới tay thì mới sợ, các bạn biết không? Chứ không có nói bằng lời thì không có xì nhê, không có kết quả. Nói đó rồi quên đó. Bây giờ là kim chích đến tay là sao? Là cái người bị phạt là phải bóc tiền túi để trả cho cái lỗi của mình. Thì như vậy thì mới đau trong lòng. Đau bởi vì bị mất cái tiền đó. Thì mới học được bài học. Mà ở đời này cái bài học nào cũng phải trả giá mới học được chứ. Chứ mà học dễ quá, free thì không có nhớ. Kính thưa quý vị và các bạn, trong thời hạn khoảng 10 phút thì Tinh hy vọng rằng là Tinh đã đem đến cho các bạn một số hình ảnh và kiến thức về hệ thống hạ tầng cơ sở của nước Mỹ. Hệ thống này thì các bạn sẽ thấy rằng là rất là đẹp, rất là chắc chắn và tân tiến. Thì hệ thống hạ tầng của Mỹ là một trong những hệ thống tân tiến nhất của thế giới đó các bạn. Kính thưa quý vị và các bạn, vì thời gian có hạn cho nên Tin xin dừng clip này ở đây nhé. Tin xin chúc các bạn một ngày vui vẻ, tràn đầy sức khỏe và bình an nhé. Nếu các bạn nào xem clip này vào buổi tối thì xin chúc các bạn ngủ ngon, good night. Nếu các bạn thấy rằng clip Tin đem đến cho các bạn, chia sẻ cho các bạn những thông tin bổ ích về nước Mỹ thì các bạn nhớ subscribe, like, comment and share. Thank you very much for supporting my channel. Please remember, subscribe, like, comment, share. See you next time.